Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Khô Lâu Đà Chủ đã thi triển ra ma thân hiển hóa, cố ép chân thân dị ma của mình xuất hiện. Mặc dù uy lực tăng gấp bội, nhưng thực ra lại làm hao tổn rất nhiều sức mạnh. Nói cách khác, hắn chỉ có thể kích hoạt nó trong một khoảng thời gian ngắn. Một khi của cơ thể không theo kịp, tính mạng sẽ bị đe dọa. Lúc này, Khô Lâu Đà Chủ toát ra khí tức cuồng bạo, thậm chí ngay cả ảnh hưởng của oan hồn chi khí đối với hắn cũng yếu đi. Tần Trần thấy thế càng chấn kinh, nói rằng thật là đáng sợ. Cảnh giới tuy rằng còn chưa khôi phục, nhưng thực lực đã đạt đến cấp bậc võ hoàng. Vào tình thế nguy cấp, Tần Trần không lùi bước, kích hoạt huyết lực toàn thân, hóa thành từng đạo lôi quang quấn quanh thân, hét lớn, đánh đòn phủ đầu. Lời nói vừa dứt, vô số kiếm quang lôi hóa thành khí tức phun trào về phía Khô Lâu Đà Chủ, khiến cơ thể gã có những vết chém, những mảnh máu thịt bắn tung tóe. Nhưng đấy chỉ là bên ngoài, cốt lõi bên trong người gã không hề bị tổn thương. Thứ duy nhất có tác dụng là sức mạnh sấm sét trong kiếm quang đã làm tê liệt hành động của Khô Lâu Đà Chủ. Tần Trần biết rõ không phải mình công kích yếu đi mà Khô Lâu Đà Chủ đã tăng đến võ hoàng cấp bậc phòng ngự. Sau đó, gã ta lại dâng trào ngọn lửa ma quỷ giáng về phía Tần Trần, khiến hắn bị đánh bay ra ngoài. Nhưng nhanh chóng Tần Trần đã tránh được nên cũng không lo ngại gì ngoài áo bào bị rách. Tần Trần lúc này cười lạnh, tiếp tục thi triển Phiên Thiên Ấn y. Lập tức nó tạo thành một lốc xoáy đen trong không trung, lao tới Khô Lâu Đà Chủ hết lần này đến lần khác. Mèo Môn đứng xem cũng kinh hãi, khóe miệng mấp máy, hắn biết rõ nên mới dùng phương pháp này, không ngừng tiêu hao ma khí của Khô Lâu Đà Chủ. Bỗng dưng, Khô Lâu Đà Chủ lại giống lên, lôi ra một cỗ lực lượng vô hình kéo Phiên Thiên Ấn đi, Ma Thiên Bí Tay, thu. Thấy vậy Tần Trần khẽ biến sắc, suy nghĩ một hồi xong lại kích hoạt linh hồn chi lực, cố lấy Phiên Thiên Ấn về. Nhưng Khô Lâu Đà Chủ đã sắp bắt được nó, khiến anh ta phải thi triển tiếp Thanh Liên Yêu Hỏa ra. Lời nói vừa dứt, ngọn lửa bùng lên lan đến cánh tay của Khô Lâu Đà Chủ và đã đốt cháy bàn tay của gã, khiến gã nổi điên, khí tức lại dâng trào lao về phía Tần Trần. Ma ảnh trọng trọng. Mặc dù sức mạnh này đáng sợ hơn trước, nhưng Tần Trần đã dùng ngư thuật kiếm. Lạ thay, dường như có một lực đang hấp thu chân nguyên trong cơ thể Tần Trần, khiến nó giảm đi một nửa. Tần Trần khiếp sợ nhìn lại nhưng không thể chần chờ gì nữa, hắn nắm chặt thanh kiếm chém xuống, khiến chấn động hư không, xuất hiện nhiều vết nứt. Khô Lâu Đà Chủ lúc này nhìn bóng kiếm màu đen trước mặt khiến gã hoảng sợ vô cùng. Không, sao có thể, đây là loại vũ khí ma thuật gì vậy? Sau một hồi, Khô Lâu Đà Chủ bị đánh bay ra ngoài, xương bên trong đều bị chặt đứt, sợ hãi và rút lui tức khắc. Nhưng Mèo Môn đột nhiên xuất hiện, chặn gã. Tại trước mặt bản hoàng, ngươi có thể trốn đi đâu? Tần Trần lúc này thân ảnh nhanh như chớp, một chưởng đập về phía Khô Lâu Đà Chủ, bỏ mạng đi. Gã né tránh không kịp, khiến toàn thân lại bị thương nặng, gào thét trong đau đớn, làm bản tọa lại có thể bị đánh bại bởi ngươi. Chẳng lẽ thần khí trong tay ngươi là binh khí thần thoại truyền thuyết sao? Đến đây là hết tập 367 Võ Thần Chúa Tể. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.